Hello anh em nay mình lên cho anh em một cái combo siêu gấp pro dành cho anh em chơi dòng xe 67 CD CL nha anh em. Đó. Một bộ này nói chung là hiện tại anh em sử dụng rất là nhiều luôn. Cái set này anh em 67 mà những cái xe mà có làm á, cái kia là sử dụng rất là nhiều. Thì lên nguyên cái set mình đang cầm trên tay nên bán cho anh em giá là 3 triệu chẳng nha anh em. Đó, 3 triệu chẳng. Thì cái set này nó sẽ bao gồm là 3 phần: full bộ co xăng CNC billet, bình xăng bông mây dạng zin chính hãng và cái co gió 3D siêu nạp. Đó. Cái này thì lên xe rất là đẹp anh em ơi. Anh em xài nhiều lắm rồi. Anh em nào mà chơi trong hệ xe 67 CD CL là sẽ thấy cái bộ này anh em lên xe rất là lâu rồi. Đây mình quay chi tiết cận cảnh cho anh em ha. Thì cái bộ này mình bán full là 3 triệu. Bây giờ mình báo giá chi tiết đầu món cho anh em ha. Đây là cái co xăng CNC billet kèm luôn cái vai CNC, có chữ Takegawa nha anh em. Đó, co này co thăng mập lỗ lớn, lỗ 28 nha. Đó, rất là liền lạc luôn. Anh em mua lẻ cái co này không là 1,3 triệu, cái vai CNC là 150. Anh em mua co vai thì 1,4 triệu. Đó. Sử dụng được cho tất cả các loại đầu lồng, 2 van 4 van này kia các kiểu nha anh em. Đó. Đưa vô thì ngay lỗ sườn. Đó. Bình xăng thì đây là bình xăng bông mây vàng zin chính hãng nha anh em, của Kenhin Thái Lan. Đó, đúng đồ zin. Thì bình này hiện tại mình đang bán với mức giá là 1,5 triệu 50 nha anh em. Đó. Thì nói chung là những cái đồ này thì nó tùy vào thời điểm và tùy thời gian. Đó, có thể nó thể tăng giá, mà chắc chắn là những đồ này nó sẽ tăng giá nữa nha anh em, chứ không có giảm giá được. Đó. Bình xăng là 1,5 triệu 50. Cái co gió siêu nạp 3D này á, mình gắn vô là ngay lỗ sườn nha anh em, lỗ sườn zin là gắn luôn, không cần phải nông sườn ra gì hết nha. Để coi gió này bán 160 nha anh em. Anh em mua full combo thì chỉ giá 3 đồng chẳng nha. Anh em xài alo mình. Bình xăng thì anh em về lên xe thì bao chuẩn ok rồi. Về cứ canh chỉnh bếp phù hợp theo nhu cầu sử dụng là xài thôi nha anh em. Đó. Anh em là xài alo mình. Đấy thì đây mình quay cho anh em luôn. Đây lên xe là vậy nè anh em. Đó, đây là chiếc của mình nè. Đó, anh em lên xe thấy đã không? Quá trời đẹp luôn. Đây là cái xài cũng co take vai CNC, bình bóng máy vàng zin. Đó, co gió 3D. Đó, nói chung nguyên set này. Đó, nguyên set này mình lên xe của mình luôn. Đó, nó đẹp anh em. Đó, anh em nào có nhu cầu xài thì alo mà.